Nếu bạn để ý thì người Việt Nam và người Trung Quốc có một điểm chung rất thú vị và với phương Tây thì lại rất ghê. Đó là người Việt Nam và người Trung Quốc nhìn chung là người phương Đông tin vào những loại cao, những loại rượu ngâm, những loại thần dược được chế biến từ động vật. Từ cao hổ cốt, cao chăn, cao ngựa, rượu rắn, rượu dê, rượu tắc kè. Cái gì cứ bò bay chạy được là có thể trở thành thần dược hết. Có người tin rằng cao chăn chữa đau lưng, cao hổ cốt trị xương khớp, tắc kè ngâm rượu bổ phổi, rắn khô ngâm rượu mạnh gân cốt, rồi là cao ban long để bồi bổ. Và niềm tin đó mạnh đến mức có những thứ chẳng ai chứng minh được hiệu quả vượt trội nhưng vẫn bán đắt như tôm tươi. Vậy vì sao người Việt Nam và người Trung Quốc tin vào những loại thần dược động vật như vậy? Câu trả lời không đơn giản nằm ở mê tín hay thiếu khoa học, mà nó là câu chuyện kéo dài hàng nghìn năm, ăn sâu vào tâm lý Á Đông từ thời chưa có bệnh viện. Hãy nói về lịch sử trước. Nếu truy ngược lại thật xa, cái thứ mà ngày nay chúng ta gọi là cao động vật thật ra không phải do một thầy thuốc nổi tiếng, một lang y hay một đạo sĩ hay là một ông vua quyền lực nào phát minh ra cả. Nó xuất hiện rất tự nhiên, từ thuở con người biết dùng lửa và biết ninh xương. Người tiền sử khi săn được một con thú lớn, họ sẽ xén thịt trước, còn xương thì đem bỏ vào nồi ninh hàng giờ trên lửa. Và đến một thời điểm nào đó, họ nhận ra rằng nếu ninh đủ lâu, nước xương sẽ trở nên đặc quánh, để nguội lại thì còn đông như là thạch. Nói cách khác, cao động vật đầu tiên không phải là thuốc mà là kết quả của việc nấu ăn rất vô tình. Nhưng để biến thứ thạch xương ấy trở thành dược liệu, được đặt tên, được ghi chép công thức và trở thành một phần của y học thì phải nói tới người Trung Hoa cổ đại. Trong thời Xuân Thu Chiến Quốc, khi Đông y bắt đầu hình thành hệ thống lý luận âm, dương, ngũ hành, khí huyết, các thầy thuốc đã chú ý đến việc ninh xương thú thật lâu để làm thuốc. Điều thú vị là cao hổ cốt, loại cao có thể nói là nổi tiếng nhất, lại không phải là thứ cổ xưa nhất. Nó chỉ xuất hiện muộn hơn rất nhiều, khoảng thời nhà Minh và thời nhà Thanh, tức là cách đây vài trăm năm. Lý do thì cũng đơn giản thôi, thời cổ đại hổ là linh vật, là biểu tượng của núi rừng và quyền lực, nên người ta ít dám giết. Chỉ khi dân số tăng lên, hoạt động săn bắn nhiều hơn, hổ bị xem là thuốc bổ cho nam giới, và giới buôn bán bắt đầu thổi giá thì cao hổ cốt mới trở thành biểu tượng quyền lực trong y học dân gian. Nghĩa là thứ mà ngày nay bị thần thánh hóa nhất, thực ra lại là một trào lưu rất muộn. Cao lại càng được thần thánh khi bước vào thời hiện đại. Lúc đó người dân tin vào kinh nghiệm truyền đời, còn những thương lái thì biết một chân lý muôn thuở. Cái gì càng hiếm càng dễ bán giá cao. Động vật hoang dã bắt đầu bị săn lùng vì lời đồn và cao động vật được khoác lên một chiếc áo văn hóa. Nào là bổ thận, nào là mạnh xương, nào là tráng dương, nào là tăng sinh lực. Để có tất cả những suy nghĩ như vậy thì người Á Đông ngày xưa quan sát thế giới bằng con mắt tự nhiên. Con gì mạnh thì nghĩ rằng ăn vào sẽ mạnh theo. Con gì khỏe thì cho rằng chén vào cũng mau chữa bệnh. Con gì sống dai thì tin rằng ăn vào cũng sẽ kéo dài tuổi thọ. Một con vật dẻo dai, nhảy xa, leo cao, khỏe khoắn, người xưa tin rằng nó chữa sinh lực. Còn xương động vật cứng ắt hẳn là sẽ tốt cho xương người. Con vật mà hung dữ mạnh mẽ như hổ thì chắc chắn là dương khí mạnh, nên cao hổ cốt trở thành biểu tượng của sức mạnh nam giới. Nói ngắn gọn thì ngày xưa người ta tin rằng ăn gì bổ nấy và áp dụng lên cả thế giới động vật. Nó không sai trong bối cảnh thời đó, vì trước khi có khái niệm vitamin, khoáng chất, protein hay những gì hiện đại hơn, người ta chỉ có một cách duy nhất để hiểu, đó là quan sát thiên nhiên. Và cái kiểu suy nghĩ như vậy đã phát triển suốt hàng nghìn năm, được Trung y, Đông y ghi lại thành lý luận âm dương, ngũ hành, khí huyết. Trong đó người ta tin rằng động vật mạnh thì bổ khí, động vật lâu năm thì bổ thận, xương mạnh thì bổ cốt. Văn hóa Trung Hoa đã ảnh hưởng rất sâu đến Việt Nam. Vì vậy người Việt Nam cũng thừa nhận niềm tin này, thậm chí pha thêm một chút niềm tin của dân mình, tạo ra một cả kho tàng thần dược mà ai cũng từng nghe. Thứ nữa, cái việc người ta dùng cao rất nhiều và dùng đôi khi cũng không quan tâm đến chỉ định, đó là tâm lý mà chúng ta vẫn hay nói là có bệnh thì vái tứ phương. Ngày xưa làm gì có bệnh viện, mà lúc có bệnh viện rồi muốn đi viện thì cũng rất khó. Không có chụp choẹt, không có thuốc kháng viêm, không có phẫu thuật. Đau lưng thì chịu đau, bệnh xương khớp thì sống chung cả đời. Trong hoàn cảnh ấy, cái gì nghe có vẻ có hy vọng người ta sẽ thử. Không phải vì mê tín mà là vì tuyệt vọng. Cứ tưởng tượng một người đàn ông trên 50 tuổi bị thoái hóa cột sống thời xưa. Làm gì có thuốc tây, làm gì có vật lý trị liệu, cũng không có tiền đi thầy thuốc giỏi. Mà lại nghe ông hàng xóm nói rằng làm tí cao hổ cốt đi, 3 tuần đứng thẳng, chạy băng băng. Thế là ông ta thử, vừa tin vừa hy vọng và vừa cầu may. Và bất kỳ thứ gì giúp giảm đau, dù chỉ là hiệu ứng tâm lý, cũng được xem là có tác dụng. Niềm tin này đã truyền từ đời này sang đời khác. Ngày xưa thì cũng không có y học phương Tây. Trước khi y học phương Tây và châu Á, Đông y là toàn bộ nền y học của Việt Nam và Trung Quốc.
có triết lý riêng, lý luận riêng và thầy thuốc trong làng nói gì cũng là chân lý. Nên khi Tây y xuất hiện, dù hiện đại hơn, nhưng Đông y vẫn cứ ăn sâu vào tiềm thức bao đời rồi, rất khó để thay đổi. Người Việt hay người Trung Quốc đều tin rằng thuốc Tây trị ngọn, còn thuốc Đông thì trị gốc, mà nhiều người coi cái gốc ở đây chính là cao động vật nấu suốt ngày suốt đêm. Và bạn có để ý các bài thuốc hay cao phần lớn đều dành cho nam giới. Ở cái xã hội Á Đông, đàn ông được kỳ vọng là trụ cột, phải mạnh mẽ, phải gánh vác, phải làm việc nặng. Vì vậy mọi loại thuốc tăng sinh lực, tăng sức mạnh đều trở thành biểu tượng của nam giới. Mà nam giới phương Đông thì đều muốn ăn cái gì vào nó khỏe cái kia không nói thì ai cũng biết. Hổ mạnh ư, ăn hổ sẽ mạnh. Rắn dẻo dai ư, uống rượu rắn sẽ dẻo dai. Dê nó sung mãn, nó dê ư, uống ngọc dương dê sẽ sung mãn. Tất cả đều xuất phát từ cái tư duy. Con vật nó mạnh cái gì thì mình cứ chén cái đấy vào là mạnh y như nó. Từ đầu đến giờ chúng ta đều nói về niềm tin. Thế còn khi khoa học vào cuộc thì khoa học giải thích như thế nào? Khi khoa học vào cuộc, sự thật về những loại cao này lại rất là bình thường. Bản chất của chúng là collagen, là gelatin và một ít khoáng chất, gần giống như bạn hầm một nồi xương bò thật kỹ rồi cô đặc lại. Không có khí lực hổ báo nào ở đây cả, cũng không có hormone hay bất kỳ một cái thành phần kỳ diệu nào có thể biến người uống trở thành mãnh hổ. Quy trình làm cao thì cũng rất là đơn giản, lấy xương của động vật rồi ninh ở nhiệt độ trong rất nhiều giờ cho đến khi tan chảy ra cả. Protein từ xương chuyển thành collagen rồi thành gelatin. Khoáng chất như là canxi và phosphor tan trong nước. Cuối cùng cả nồi được cô đặc lại thành một dạng đặc sánh như là keo. Thành phần chủ đạo thì gần giống hệt như giữa các loài. Hổ, ngựa, chăn, bò, cái nào thì gần như giống nhau hết. Bởi vì xương động vật nào cũng cấu tạo từ collagen và khoáng chất giống nhau. Điều này nghe có vẻ là không hợp với niềm tin truyền thống với những người đang nấu cao mà xem video này. Nhưng đó là kết luận của nhiều nghiên cứu khoa học suốt mấy chục năm nay. Trung Quốc, đất nước sử dụng cao động vật lâu đời nhất, đã phân tích thành phần cao hổ cốt từ những năm 1980. Kết quả cho thấy phần lớn chỉ là collagen và gelatin, không có khác biệt đáng kể so với cao xương bò hoặc là cao xương lợn. Các nhóm nghiên cứu cũng không tìm thấy hoạt chất đặc biệt nào giúp bổ xương, mạnh gân cốt hay tráng dương vượt trội. Hormone trong xương động vật thì bị phân hủy hoàn toàn khi ninh ở nhiệt độ cao, nghĩa là chẳng còn chút thần lực nào cả. Cao ban long cũng vậy, phân tích thấy toàn protein và khoáng chất quen thuộc, không có hoạt chất đặc biệt giúp tăng sinh lực như lời đồn. Nghiên cứu thêm về cao chăn, cao rắn, các loại động vật ngâm rượu ở Việt Nam, Thái Lan, Trung Quốc hay Hàn Quốc cũng đều chung một kết luận. Không có bằng chứng y học nào chứng minh những loại cao này trị dứt điểm đau lưng, đau khớp hay là tăng cường sinh lực. Những người uống cảm thấy đỡ đau, khỏe hơn, chủ yếu rơi vào một số yếu tố sau đây. Đầu tiên là bệnh giảm theo chu kỳ. Thứ hai là người bệnh ăn uống, nghỉ ngơi tốt hơn trong thời gian dùng thuốc. Và đặc biệt là hiệu ứng tâm lý. Hiệu ứng tâm lý ở đây là gì? Hiệu ứng tâm lý nghĩa là khi tin rằng thuốc hiệu quả, cơ thể sẽ tự cải thiện theo niềm tin đó. Trong nhiều trường hợp, hiệu ứng này thực sự mạnh đến mức người ta tưởng là thuốc thiêng. Nhưng nói thế không có nghĩa là cao động vật hoàn toàn vô ích. Nó vẫn cung cấp một lượng collagen, một chút khoáng chất giúp cơ thể ấm lên. Uống cao vào mùa lạnh, ăn uống tốt hơn, ngủ đủ giấc, đương nhiên cơ thể sẽ cảm thấy dễ chịu hơn. Nhưng tác dụng ấy không hề nổi bật hơn so với việc bạn ăn phở ninh xương kỹ hay là nấu một nồi canh xương đúng bài. Nói cách khác, cao động vật bổ theo kiểu thực phẩm giàu protein chứ không phải là bổ theo kiểu của thuốc tiên. Chính vì giá trị dinh dưỡng của cao không quá đặc biệt, khoa học hiện nay không khuyến khích sử dụng. Vấn đề không chỉ vì hiệu quả không cao mà còn vì việc sản xuất cao từ động vật hoang dã gây áp lực lên hệ sinh thái, kéo theo nguy cơ tuyệt chủng của nhiều loài. Thị trường cao giả cũng đang tràn lan khắp nơi, nhiều nơi pha tạp chất khiến cho người uống vào thì bổ chưa thấy đâu, có khi còn bổ ngửa. Một số loại rượu thuốc tự làm còn gây ngộ độc, viêm gan, suy thận. Vậy nên so với chi phí bỏ ra, lợi ích thực sự của các loại cao này là không đáng kể. Tóm lại, bản chất của cao động vật không phải là thần dược mà chỉ là collagen và protein từ xương. Khoa học đã nghiên cứu rất kỹ và chưa tìm thấy tác dụng vượt trội nào tương xứng với kỳ vọng hay mức giá mà nhiều người vẫn tin tưởng. Cao có thể giúp cơ thể ấm, có thể bổ một tí nhưng không thể biến ai đó thành hổ, thành ngựa hay là thành siêu nhân. Cái bổ lớn nhất của cao thật ra nằm ở niềm tin mà người uống dành cho nó. Một niềm tin được truyền qua nhiều thế hệ hơn là niềm tin được xây dựng từ phòng thí nghiệm và qua các nghiên cứu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.